Cơ quan hàng không Liên bang Mỹ cho biết một máy bay tư nhân loại 2 động cơ chở theo 6 người đã rơi xuống cánh đồng gần thị trấn Copec tại Columbia, bang New York vào ngày 12 tháng 4. Chiếc máy bay dự kiến hạ cánh tại sân bay hạt Columbia ở thành phố Houston. Hiện chưa có thông tin chính thức về thương vong. Cơ quan hàng không Liên bang Mỹ đang phối hợp với Ban An toàn Giao thông Quốc gia điều tra nguyên nhân vụ việc. Cảnh sát trưởng hạt Columbia, bà Jacqueline Salvatore cho biết hiện trường tai nạn nằm ở giữa cánh đồng trống lầy lội, gây khó khăn cho công tác tiếp cận. Trong bối cảnh gần đây, loạt tai nạn hàng không liên tiếp xảy ra đang làm dấy lên lo ngại về an toàn bay tại Mỹ. Ngày 10 tháng 4, 2 vụ rơi máy bay tại New York và Florida đã khiến nhiều người thiệt mạng.